Hello, xin chào tất cả các bạn và Tiến ngày hôm nay sẽ tiếp tục chia sẻ với các bạn một cái bí quyết, một cái kỹ thuật làm đẹp mà Tiến gọi là Double Masking, có nghĩa là mặt nạ kép. Thì cái mặt nạ kép này nó là như thế nào? Thì Tiến sẽ vừa thực hiện chăm sóc da của Tiến. Đây là một cái kỹ thuật mà Tiến thường hay dùng trong những cái ngày mà Tiến có thời gian rảnh rỗi ở nhà, bởi vì Double Masking là một cái kỹ thuật mà mình có thể dùng để hồi phục da, cấp ẩm trực tiếp cho da, chống lão hóa và bơm dưỡng chất vào da căng mọng rất là tốt. Nhưng mà nó lại đòi hỏi là cái thời gian chúng ta cần tốn cho một cái buổi Double Masking như vậy nó sẽ hơi tốn thời gian một tí. Thì thay vì chúng ta phải ra spa, thẩm mỹ viện, và nếu mà chúng ta không có thời gian thì đây cũng là một cái phương pháp mà chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng tại nhà để chăm sóc da một cách chuyên sâu cho mình. Thì bây giờ Tiến sẽ làm, bởi vì đây là ngày hôm nay là một cái ngày mà Tiến cũng tương đối rảnh rỗi và Tiến có thời gian ở nhà, cho nên là Tiến sẽ thực hiện cái Double Masking này, và Tiến vừa làm và Tiến vừa giải thích cho các bạn hiểu để các bạn biết cái kỹ thuật thực hiện nó như thế nào, và các bạn biết được từng cái lý thuyết, cái cơ sở khoa học của nó là sao để các bạn áp dụng cho chính mình nhé. Và bây giờ thì Tiến bắt đầu. Nói chung là cái da mặt của Tiến bây giờ thì Tiến đã rửa mặt, tẩy trang, tẩy da chết hết rồi. Và bây giờ Tiến sẽ bắt đầu vào cái quy trình Double Masking luôn. Thì các bạn lưu ý giùm Tiến, sau khi chúng ta tẩy rửa da chết, chúng ta rửa mặt, tẩy trang, chúng ta tẩy da chết xong hết á, thì da chúng ta sẽ rơi vào cái trạng thái là mất cân bằng tạm thời. Cho nên là ngay cả chúng ta chuẩn bị đắp mặt nạ đi chăng nữa thì chúng ta cũng sẽ cần phải làm gì? Đó là cân bằng da. Thì Tiến sẽ sử dụng tiếp tục cái dung dịch cân bằng da này các bạn, Super Shine Miracle. Đây là cái nước thần Super Shine căng bóng da và Tiến dùng nó làm cái dung dịch cân bằng. Thì thông thường là Tiến rất là thích dùng cái nước thần này ở cái gì? Ở cái việc là mình có thể xài nhiều lớp. Tiến vẫn tiếp tục layering nhé. Layering thì Tiến đã có giải thích với các bạn về cái kỹ thuật này ở trong cái số chăm sóc da buổi tối lần trước, Tiến có đăng trên vlog rồi nha. Đây, thường thì mỗi một bên như vậy là Tiến xài tới 3 lớp nước thần lần các bạn. Là Tiến layering, Tiến đắp nhiều lớp lên để tăng cái sự thẩm thấu, tăng nồng độ hoạt chất trên da của mình ha. Tiến đang cân bằng da, nhưng mà thông thường là các bạn là hay là thấm vô bông, rồi các bạn dùng cái dung dịch cân bằng trong bông ướt đó, các bạn thấm lên trên da mặt thì nó không có vào da được bao nhiêu. Còn Tiến thì Tiến rất là thích làm trực tiếp kiểu này, có nghĩa là mình sẽ xịt trực tiếp cái nước thần lên trên da của mình luôn, chan nó ra xong lại xịt tiếp lớp thứ hai, chan nó ra xong rồi mình lại xịt tiếp lớp thứ ba. Tiến rất thích cái kỹ thuật layering, là cái kỹ thuật đắp nhiều lớp này. Nhưng mà để thực hiện đắp nhiều lớp được thì nó đòi hỏi là sao cái dung dịch nó phải lỏng và nó không có chất tạo sệt, không có chất tạo gel, không có chất tạo nhớt, thì cái dung dịch mình nó mới có thể khô ráo, nó thấm được trên da và nó không có gây bít tắc trên da của mình. Đây là Tiến đã xong cái bước gọi là cân bằng da mà Tiến layering nhiều lớp lên nha. Đây là cái việc đầu tiên cần phải làm. Và các bạn biết cái vai trò của cái dung dịch cân bằng cũng như cái nước thần á, đó là nó sẽ giúp cho cái làn da của mình nó được cân bằng về pH, nó loại trừ những cái chất diện hoạt tích điện trái dấu đang bám trên cái bề mặt da của mình gây khô căng kích ứng da, cũng như là nó sẽ cung cấp một cái nguồn dưỡng chất. Cái nước thần nó khác với dung dịch cân bằng ở chỗ là nó có cái nguồn dưỡng chất và cái nguồn hoạt chất sinh học với cái nồng độ cao hơn trong cái dung dịch cân bằng thông thường. Thì chính vì vậy là Tiến xài như thế này thì thứ nhất là nó khô rất là nhanh nè, mọi người thấy khô ráo rồi nè, bởi vì nó là nước thôi ha. Cái nước này không có chất tạo sệt cho nên là nó sẽ khô ráo tương đối nhanh. Và hoạt chất của mình khi mà không có chất tạo sệt như vậy thì nó sẽ ở cái dạng linh động nhất. Rồi sau đó Tiến lại chồng nhiều lớp nước thần này lên, mục đích là cân bằng da và mở khóa cái da mình, cho da mình ở cái trạng thái sẵn sàng hấp thu. Rồi sau đó thì Tiến sẽ dùng mặt nạ. Đây là cái mặt nạ mà Tiến dự định sẽ dùng ngày hôm nay. Mặt nạ da sinh học ha các bạn, Super Shine Mask. Rồi và Tiến sẽ giải thích luôn. Double Masking có nghĩa là một cái kỹ thuật mà chúng ta sẽ đắp mặt nạ mà đắp 2 lần, đắp 2 loại mặt nạ khác nhau. Chút xíu Tiến sẽ giải thích. Đầu tiên nhất là Tiến sử dụng cái mặt nạ miếng này ha. Đây là mặt nạ da sinh học. Cái mặt nạ Super Shine Mask này nó là mặt nạ da sinh học là bởi vì nó được cấu tạo từ cái vật liệu gọi là biocellulose, là da sinh học các bạn. Cái biocellulose này nó là cái vật liệu dùng trong y khoa trước đây, người ta hay dùng để băng bó, đắp và che phủ những cái vết thương, giúp cho nó hút dịch và nó ngăn cách cái vết thương khỏi những cái chất bẩn và vi khuẩn bên ngoài, từ đó thì sẽ giúp cái vết thương nó mau lành hơn. Cái biocellulose này là một cái vật liệu dùng trong y khoa giúp cho cái vết thương nó mau lành. Cái mặt nạ này của mình nó tới 3, trong cái miếng này nó tới 3 lớp lần ha các bạn. Đầu tiên nhất là Tiến sẽ gỡ cái lớp lưới ra nè. Cái lớp lưới bên ngoài là cái lớp mình sẽ bỏ nè. Cái miếng biocellulose, cái miếng da sinh học của mình là cái lớp nằm chính giữa. Nhưng mà Tiến chưa bỏ liền. Tiến sẽ dùng chính cái miếng lưới này, trên đây nó thấm rất nhiều là cái tinh chất. Tiến sẽ cho cái tinh chất lên trên da mình trước. Các bạn biết á, cái mục đích của đắp mặt nạ đó là gì? Mặt nạ nó chính là một cái kỹ thuật mà người ta bao phủ cái bề mặt da của mình bằng một cái dung dịch nhiều nước, ướt hoặc là kính, để mà chi? Mục đích là giúp cho những cái hoạt chất á, nó thấm vào da tốt hơn. Ở đây trong trường hợp mặt nạ này nè,
thì nó sẽ sử dụng cái miếng da sinh học nó phủ lên trên bề mặt. Nó làm cho cái tinh chất mặt nạ không bị bay hơi khi mà cái tinh chất mặt nạ ở trên cái bề mặt da của mình. Thì khi mà cái tinh chất mặt nạ nó không có bị bay hơi á, nhờ cái miếng phủ này nè, của biocellulose này nè, thì nó sẽ dẫn tới hiện tượng gì? Cái sừng trên da mặt mình nó sẽ hút nước và nó trương phình ra, tạo thành nhiều cái kẽ hở, cái khoảng trống giữa các tế bào sừng nó sẽ lớn hơn. Thì từ đó hoạt chất sẽ thẩm thấu vào da dễ dàng hơn. Chỉ vậy thôi. Vậy thì thật ra cái kỹ thuật mà đắp mặt nạ chủ yếu của nó là gì? Hydrat hóa lớp sừng. Sử dụng một cái hình thức mỹ phẩm để làm ướt liên tục cái lớp sừng. Bình thường các tế bào sừng nó khô và nó dẹt, nó nằm san sát với nhau, làm cho cái khoảng trống nó rất là ít và mỹ phẩm rất là khó thấm qua. Nhưng khi chúng ta sử dụng mặt nạ thì với cái mục đích là gì? Với cái mục đích là làm cho cái lớp sừng này nó hút nước, nó trương phình lên, khoảng trống tự nhiên tăng thêm. Thì lúc này khi mà các bạn đắp cái mặt nạ, các tinh chất á, nó sẽ dễ dàng chui qua khỏi cái khoảng trống giữa các tế bào sừng đó để nó đi vào trong da của mình. Rồi bây giờ thì Tiến bắt đầu đắp cái miếng da sinh học nha mọi người. Tiến thì hơi vụng về, sẽ có những bạn đắp khéo hơn Tiến, nhưng mà đây là cái miếng da sinh học. Bây giờ Tiến đắp nha, Tiến nhìn gương nha mọi người. Đây Tiến đắp lên đây. Đây, và Tiến gỡ cái miếng bột ra. Đấy, đây là cái miếng da sinh học. Đầu tiên nhất là Tiến dùng Tiến gỡ cái miếng lưới ra. Trong cái miếng lưới nó có rất là nhiều cái tinh chất. Tiến sẽ dắt cái tinh chất trong cái miếng lưới ra và bôi lên trên mặt của mình để cái tinh chất nó nằm trên da mặt. Rồi sau đó Tiến phủ cái miếng da sinh học này lên. Thì lúc này cái miếng da sinh học á, nó sẽ đè và nó che phủ lên trên cái lớp tinh chất đó, làm cho lớp tinh chất nó không bay hơi được. Và đồng thời cái lớp da sinh học này sẽ đóng vai trò gì? Làm lành những cái tổn thương của da, như là các vật liệu đó được dùng trong y khoa với cái mục đích như vậy. Và bây giờ trong thời gian này Tiến sẽ ngồi Tiến chờ khoảng 5-10 phút, 20 phút gì đấy, cho toàn bộ cái lớp tinh chất đầu tiên lúc nãy nó thấm qua da. Và Tiến sẽ ngồi giải thích cho các bạn thêm về cái cơ sở khoa học trong cái thời gian mà Tiến chờ. Thông thường thì cái bước chờ này thì mọi người hay lướt qua nhanh, xả nhanh qua để cho đỡ tốn thời gian. Nhưng mà Tiến nghĩ là đây là cái thời gian mà Tiến sẽ giải thích được nhiều điều cho các bạn về cái cơ sở khoa học. Nhưng mà chưa xong đâu các bạn, cái mặt nạ của mình như vậy là chưa xong đâu. Thông thường trong một cái gói mặt nạ này nó sẽ còn rất nhiều tinh chất trong đây. Và Tiến sẽ vắt hết những cái tinh chất trong đây ra ngoài cái chén để một chút xíu nữa mình sẽ tiếp tục sử dụng nha các bạn. Đây là cái kỹ thuật mà Tiến gọi là double masking. Nó sẽ giúp hồi phục da tổn thương rất là tốt, cách ẩm rất là sâu. Và nếu các bạn đầu tư thời gian làm cái này, sáng ngày mai các bạn thức dậy chắc chắn cái da các bạn có một cái sự thay đổi rõ rệt luôn nha. Và bây giờ là Tiến sẽ vắt cái nước này ra trong cái bịch mặt nạ này ra nè. Một cái gói mặt nạ này của mình đó, nó tới 30 mấy ml lần các bạn, hình như là Tiến nhớ không lầm là 35 ml lần, thì nó tương đương 30 gram, là 30 gram đó. Thì mình đã hồi nãy mình xài trên miếng mặt nạ này là một mớ rồi, thì mình dắt ra ngoài được nữa chắc cũng mười mấy gram nữa. Thì một lần mà các bạn đắp cái mặt nạ này nó giống như các bạn xài nguyên một chai serum vậy. Các bạn thấy một cái chai serum nó cũng chỉ có 30 ml thôi đúng không? Mà một miếng mặt nạ này của mình là cũng 30 ml rồi. Đấy. Thì bây giờ khi mà chúng ta đắp cái lớp mặt nạ đầu tiên này nè, cái vai trò của cái miếng mặt nạ này nó là cái gì? Nó là làm cho cái lớp tinh chất không có bay hơi. Và khi cái lớp tinh chất không bay hơi này nó sẽ tiếp xúc trực tiếp với cái lớp sừng trên bề mặt da của chúng ta, và nó sẽ làm cho lớp sừng bị hút nước. Khi mà nó ở trên da đủ lâu nó sẽ làm cho lớp sừng bị hút nước. Và khi cái lớp sừng bị hút nước thì chuyện gì xảy ra? Nó sẽ trương phình ra và các khoảng trống giữa các tế bào sừng nó sẽ giãn nở. Lúc này thì những cái tinh chất và những cái hoạt chất trong cái mặt nạ nó sẽ được thấm thấu qua da dễ dàng hơn. Các bạn biết trong cái thành phần của cái mặt nạ Super Shine này nè, nó có những thành phần ví dụ như vitamin B5 giúp cho giữ ẩm, hồi phục vết thương. Các bạn biết rồi, vitamin B5 là một cái thành phần vitamin mà rất là lành tính và thậm chí sử dụng được cho cả trẻ sơ sinh nữa. Kể cả trong những các bạn biết là trong những cái kem chữa hâm tả cho trẻ sơ sinh là trẻ mới đẻ đó, người ta cũng có thể sử dụng vitamin B5 được. Và vitamin B5 là một cái loại dược chất mà không có cái liều gây độc, cho nên nó rất là an toàn. Và vitamin B5 có khả năng hồi phục vết thương nè, làm giảm đỏ cho da nè, cấp ẩm trực tiếp cho da rất là tốt. Thì trong cái mặt nạ, cái tinh chất mặt nạ này có cái vitamin B5 đó rất là nhiều. Cái thứ hai là mấy cái chiết xuất từ thiên sơn tuyết liên, chiết xuất từ nhân sâm, và đặc biệt là những cái chiết xuất từ tế bào gốc để giúp cho hồi phục những cái tổn thương trên da. Cho nên cái mặt nạ Super Shine này Tiến hay nói nó là một cái mặt nạ hồi phục những cái da tổn thương. Cho nên những cái da mỏng, đỏ, da yếu bị tổn thương á, thì các bạn cũng có thể là sử dụng cái mặt nạ Super Shine này. Một tuần có thể sử dụng khoảng 2 lần. Nếu mà các bạn chịu khó siêng, một tuần các bạn làm cái kỹ thuật double masking này 2 lần hoặc 3 lần thì cái da các bạn sẽ hồi phục rất là nhanh, đặc biệt là những người da khô, mỏng, đỏ, yếu nha. Cái này double masking có nghĩa là đắp kép, mặt nạ kép. Mặt nạ kép có nghĩa là đây, cái Super Shine Mask này chỉ mới là một cái lớp mặt nạ đầu tiên thôi, và chúng ta sử dụng nó phải đúng nha. Nhớ dùm Tiến là mình sẽ đắp trên da như thế này
và mình đợi cho cái hoạt chất nó thẩm thấu vào trong da. Trong cái thời gian này thì các bạn thấy nè, cái mặt nạ nó ôm rất là khít, thậm chí là các bạn đắp xong các bạn đi vòng vòng, các bạn quét nhà, các bạn lau nhà, các bạn rửa chén vẫn được, không sao cả nè. Thậm chí là ngồi đọc sách hay là các thứ, ngồi đếm tiền chẳng hạn, các bạn vẫn có thể làm được mà các bạn không sợ cái miếng mặt nạ nó rớt ra, và nó bám rất là chắc. Và như Tiến nói từ đầu, cái miếng mặt nạ biocellulose này nó là một cái vật liệu được dùng trong y khoa với cái mục đích là giúp hồi phục tổn thương. Mà các bạn biết tất cả các vấn đề trên da của mình như là lão hóa, nám, mụn, tàn nhang, đồi mồi, tất cả các vấn đề trên da đều phát sinh từ những cái tổn thương nó tích lũy dần dần mỗi ngày một chút, và khi nó đủ nhiều nó sẽ phát sinh thành vấn đề. Vậy thì nếu như chúng ta có một cái sự siêng năng trong cái việc là gì, mỗi ngày chúng ta đều cố gắng hồi phục những cái tổn thương nhỏ nhỏ đó, chúng ta không để các tổn thương này tích lũy, thì làn da chúng ta nó sẽ khỏe khoắn và nó sẽ không có bị phát sinh vấn đề. Đây là cái cách chúng ta ngăn ngừa những cái lão hóa nè. Và các bạn sẽ thấy là gì, khi chúng ta làm như thế này thì sao da chúng ta sẽ căng bóng hơn rất là nhiều. Tiến chắc chắn với các bạn là nếu các bạn chịu đầu tư thời gian một tuần 1 tới 2 buổi làm cái kỹ thuật double masking như Tiến hướng dẫn ở trong cái video này á, thì cái da các bạn thức dậy sáng ngày mai là các bạn sẽ thấy là nó đã có cái sự khác biệt rất là rõ rệt rồi nha. Đây là cái bước đầu tiên trong double masking, là cái bước gì? First mask. First mask này có nghĩa là chúng ta sẽ đầu tiên, các bạn nhớ là mình cân bằng da xong, mình sẽ đưa cái tinh chất mặt nạ lên trên da, sau đó mình mới lấy cái miếng mặt nạ mình đắp lên. Và đây là cái thời gian mình ngồi chơi, mình nói chuyện, mình xem tivi gì đó khoảng 10-15 phút gì đó, để mà mình chờ cái lớp mặt nạ, cái lớp tinh chất nó thấm vào trong da và cái mặt nạ nó đẩy hết cái tinh chất này vào trong da. Thậm chí có một số bạn họ đắp dày luôn rồi đi ngủ tới sáng cũng chả sao cả các bạn, sáng mai cái miếng mặt nạ này nó sẽ mỏng lại và nó dính sát vô trong mặt, rồi sáng mai mình gỡ ra thôi, không có vấn đề gì cả nha. Nhưng mà Tiên đang muốn nói là gì? Đây là cái bước đầu tiên trong cái đắp mặt nạ của mình nha. Rồi bây giờ sau khi mà cái miếng mặt nạ mình đã thấy là nó bám dính hết vào da và tinh chất nó đã tương đối thấm vào da hết rồi, lúc này là các tế bào sừng trên da mình đang ở trạng thái như thế nào? Đang ở trạng thái trương phình ra. Các bạn để ý là khi cái ngón tay mình ướt á, các bạn cũng thấy là các đầu ngón tay mình bị móp, thật ra là do cái da trên đầu ngón tay nó hút nước và nó trương phình ra, nó làm cho cái vùng da nó rộng ra. Một cái ngón tay bình thường mà lại mặc một cái áo rộng thì nó phùng phình thì nó sẽ có vẻ như nó bị móp vậy đó. Thì da của con người mình là vậy, khi gặp nước thì nó sẽ bị hút nước và nó trương nở ra, tạo cái khoảng trống cho các chất bên ngoài nó xâm nhập vào da dễ hơn. Cụ thể ở đây chính là những cái tinh chất mặt nạ này. Thì về cái thành phần công dụng mặt nạ thì Tiến đã có những cái clip Tiến chia sẻ trong cái brand show của Cosme Hill rồi. Các bạn sẽ có thể coi thêm về thành phần công dụng. Ở đây thì Tiến chủ yếu là nói kỹ thuật double masking, và cái này thì nó có thể là gì, ứng dụng được cho nhiều cái loại mặt nạ khác nhau nữa chứ không phải chỉ loại mặt nạ này. Nhưng mà Tiến đang sử dụng mặt nạ này để Tiến làm mẫu thôi. Rồi bây giờ Tiến sẽ gỡ cái miếng mặt nạ này ra nè. Sau khi mình đắp xong nè, cái bước tiếp theo mình làm cái gì? Đó là cái bước tiếp theo mình sẽ sử dụng cái chén tinh chất mà hồi nãy mình vắt ra này các bạn nha. Tiến dùng cọ, Tiến quét lên cho mọi người dễ thấy nè. Tiến là tiếp tục quét hết cái lớp tinh chất này lên da của mình. Các bạn biết thật ra trên cái miếng mặt nạ đó, cái miếng đó nó cũng chỉ là cái chất mang và nó đóng vai trò là gì? Đẩy cái tinh chất vào trong da của mình thôi. Cái quan trọng nhất trong cái mặt nạ đó là tinh chất. Nhiều bạn không biết á, cứ đắp mặt nạ xong cái còn nguyên một bịch tinh chất các bạn đem bỏ, các bạn quan trọng cái miếng mặt nạ, nhưng mà nhiều khi cái miếng mặt nạ nó chỉ là miếng giấy thôi. Còn cụ thể đây cái chất liệu của mình tốt hơn thì nó là biocellulose, nó có khả năng hồi phục, nhưng mà cái cốt lõi quan trọng vẫn nằm trong cái tinh chất, bởi vì bao nhiêu cái tế bào gốc, bao nhiêu cái dịch chiết, bao nhiêu cái chất dinh dưỡng nó nằm ở trong cái tinh chất này hết các bạn. Cho nên là Tiến đang làm cái bước tiếp theo đó là gì? Bước bôi tinh chất nha. Và các bạn biết cái tinh chất này mình bôi ướt lên trên da nó sẽ có tác dụng gì? Giống như hồi nãy Tiến nói, cái làn da mình sau cái lần đầu tiên mình masking, first masking đó, thì nó đã được mở khóa rồi và các tế bào sừng đã trương nở rồi. Bây giờ là cái giai đoạn mà gì, mình tiếp tục làm ướt, các tế bào sừng tiếp tục trương nở và nó đang trong trạng thái rất là sẵn sàng để hấp thu tinh chất. Cho nên bao nhiêu cái tinh chất mặt nạ tối ngày hôm nay mình có thời gian mình sẽ check hết. Tiến là thường là cứ một miếng mặt nạ Tiến đắp trong một buổi một và Tiến sẽ check hết lên trên cái da mặt của mình ha. Đây các bạn thấy lần nào Tiến làm cũng ướt chèm nhẹp, cái mặt nhìn thấy ghê đúng không? Nhưng mà các bạn tin Tiến đi, cứ làm thử một lần, một tuần, không là cố gắng được 2 lần thì cũng cố gắng một lần double masking như thế này, các bạn sẽ thấy là nó cực kỳ hiệu quả luôn đấy. Và sau khi Tiến bôi xong còn một tí xíu thôi thì bây giờ Tiến sẽ đợi cái lớp này ráo. Tiến đợi cái lớp tinh chất mặt nạ này nó ráo một tí ha. Tiến ngồi Tiến nói chuyện và Tiến giải thích với các bạn xong, nó ráo, Tiến lại tiếp tục còn một tí xíu nè, Tiến chét lên mặt Tiến tiếp và sẽ ngồi đợi cho nó ráo lần nữa trước khi mình qua một cái bước tiếp theo trong cái quy trình double masking của chúng ta ngày hôm nay. Thì các bạn biết là da chúng ta, cái quan trọng của tất cả các bước mặt nạ đó là cái sự thẩm thấu. Cho nên là bây giờ mình cứ chồng nhiều lớp này. Cái chồng nhiều lớp này nó có một cái ưu điểm của cái mặt nạ Super Size Mask mà Tiến rất là ưng ý này, đó là gì? Kể cả khi các bạn chồng rất là nhiều lớp lên trên mặt, các bạn cũng không có bị tạo một cái màng gel trên mặt của mình. Có nghĩa là những cái nó không có chất tạo gel, cho nên là ngày mai các bạn thức dậy các bạn sẽ thấy gần như tinh chất nó thấm gần như hoàn toàn vào trong da mặt của mình, chứ các bạn không có bị kỳ lên bận như da chết hay là cuộn trên da của mình. Bởi vì nếu nó tạo cái màng gel quá nhiều quá các bạn, thì
vô tình nó giam giữ cái hoạt chất lại và hoạt chất không đi vào da được. Và cái điều Tiến rất yêu thích ở cái Super Size Mask này là cho dù các bạn đắp có nhiều cái lớp tinh chất này như thế nào đi chăng nữa thì một chút xíu nữa nó ráo thì cái da mặt các bạn sẽ bóng mịn bình thường và nó hoàn toàn không có hiện tượng tạo gel, tạo màng trên mặt của mình. Và đây là cái lý do tại sao Tiến có thể layering được rất là nhiều lớp, Tiến có thể chồng được rất là nhiều lớp tinh chất của cái mặt nạ này lên trên da của mình để mà nó có thể thẩm thấu. Đấy. Và sau khi mà chúng ta đắp nhiều cái lớp mặt nạ này lên thì các bạn thấy nào, mình cứ ngồi chơi, mình ngồi chờ. Có nghĩa là bước đầu tiên mình đắp cái miếng đó rồi, bây giờ là cái bước mà mình đắp những cái tinh chất lên nè. Đấy, và các bạn sẽ thấy là gì? Da của các bạn chắc chắn với các bạn là các bạn chịu khó mà đầu tư một tuần một buổi, 2 buổi như thế này á thì da của các bạn chắc chắn sẽ rất là tốt. Không thể nào mà khô được. Cái Tiến đang uống cái này là BCA. BCA là cái dung dịch mình uống nhưng mà nó không kilocalo. Thường là mình hay thèm ngọt á, thèm ngọt buổi tối á thì cái này nó ngọt nhưng mà nó hoàn toàn là không có chứa kilocalo nào cả, cho nên là mình sẽ không có bị mập. Thường thì tối, chiều tối lỡ mà có thèm ngọt quá thì Tiến hay uống cái này. Đấy, và trong cái thời gian đắp mặt nạ này là gì? Cái thời gian mình tận hưởng cái không gian của mình chăm sóc bản thân của mình và chăm sóc cái làn da của mình. Các bạn biết những cái làn da mà bị suy yếu, bị mỏng đỏ, bị khô quá là gì? Thiếu dinh dưỡng và thiếu độ ẩm. Nhiều khi các bạn hay nghe cái lời khuyên rằng là xài một cái hột nhỏ xíu như hột đậu thôi rồi bôi hết cả mặt, nó vừa khô ráo là đủ. Nhưng mà thật ra đó, như thế nào là đủ là tùy thuộc vào từng cái da. Những cái da mà đang rất là giàu thì một cái hạt nhỏ xíu như hạt đậu là đủ. Những cái da bình thường thì có thể 2 hạt đậu là đủ. Nhưng những cái da mà rất là khô thì các bạn sẽ thấy là các bạn mà bôi có một hạt đậu nhỏ xíu thì nó không có đủ vào đâu cả. Vậy thì như thế nào là đủ? Nó phụ thuộc vào nhu cầu cụ thể của từng làn da. Và ở đây da Tiến có bị thiếu nước hay gì không? Không. Nhưng mà tại sao Tiến làm như thế này? Bởi vì Tiến biết là Tiến double masking như thế này thì với cái dạng bào chế của cái mặt nạ này nè, nó không tạo gel, không tạo màng, cho nên nó sẽ không gây bí tắc, nó không tắc nghẽn lỗ chân lông và không làm cản trở cái sự hô hấp của da về đêm. Cho nên là mình bôi nhiều như thế này thì da của mình nó sẽ ẩm hơn, sẽ mượt hơn, hấp thu được nước nhiều hơn, căng bóng hơn. Và đặc biệt là như thế nào? Đặc biệt là nó sẽ khỏe mạnh hơn. Một tuần thì bao giờ mình cũng phải có một cái ngày mình cung cấp dinh dưỡng cho da thật là tốt, đúng không? Thì đây là một cái ngày đó. Ngày hôm nay chúng ta có thời gian thì chúng ta sẽ cùng nhau chăm sóc cái làn da của mình nè, các bạn thấy. Đấy. Tất cả những cái này đều có cơ sở khoa học các bạn, chứ Tiến không có nói bừa nha. Cho nên là các bạn cứ thử đi. Thật ra cái này là bởi vì cái sản phẩm này Tiến nắm rõ về cái dạng bào chế của nó và Tiến đã xài nhiều rồi. Cho nên là cái việc mà cái loại mặt nạ nào phù hợp để các bạn double masking á, không phải mặt nạ Super Size Mask không phải là cái loại mặt nạ duy nhất. Nhưng mà nếu mà các bạn muốn lựa những cái mặt nạ khác để các bạn làm kỹ thuật double masking này thì các bạn phải chắc là cái tinh chất của nó là cái loại tinh chất mà không có tạo màng. Tại nếu mà cái tinh chất có tạo màng á thì cái việc mà các bạn bôi lên trên da nó sẽ rất là khó khăn và nó sẽ tạo một cái màng giống như một cái màng ni lông, một cái màng keo ở trên mặt các bạn á, thì nó sẽ không tốt. Thứ nhất là da các bạn không hô hấp được, da các bạn không bài tiết bã được và da các bạn cũng sẽ không hấp thu dinh dưỡng được. Cho nên Tiến rất ưu tiên lựa chọn những cái sản phẩm mà cái tinh chất của nó không có tạo màng, có nghĩa nó sệt nhưng mà khi chúng ta bôi lên nó không có tạo một cái màng gel bên ngoài. Và bây giờ là Tiến đã bôi xong cái lớp tinh chất thứ hai, có nghĩa toàn bộ cái chén tinh chất trong cái mặt nạ hồi nãy đó là Tiến đã bôi hết lên da của mình rồi nè các bạn. Đấy. Và các bạn thấy sao? Bây giờ mình chỉ việc mình ngồi mình đợi nó ráo xong là mình đã xong cái first masking, là mình đã đắp xong cái mặt nạ thứ nhất rồi. Tại sao cái kỹ thuật này Tiến gọi là double masking? Bởi vì sau khi mà Tiến sử dụng cái mặt nạ miếng Super Size Mask và đưa hết toàn bộ cái tinh chất hồi phục của nó vào trong da của mình á, thì Tiến sẽ tiếp tục, dự kiến của Tiến sẽ là sử dụng tiếp tới cái này ha. Nhưng mà trước khi sử dụng cái này thì mình sẽ bắt đầu đưa tinh chất điều trị nữa. Đây, Tiến lấy nét đây. Sideway Overnight. Đây là cái mặt nạ ngủ các bạn. Mặt nạ ngủ cũng là mặt nạ nhưng mà được bào chế dạng kem. Vậy thì cái mặt nạ ngủ được bào chế dạng kem nó khác với cái kem dưỡng ở chỗ nào? Cái kem dưỡng thì thường là nó sẽ có cái độ thấm tốt, thấm nhanh, có nghĩa là nó sẽ khô ráo nhanh trên bề mặt để mà khi mình đi ra đường hoặc là mình mọi thứ mình có thể xài vào ban ngày, mình không có sợ nó khó khăn trong giao tiếp của mình. Còn một khi đã nói cái chữ mặt nạ thì nó phải có cái vai trò. Còn một khi mà chúng ta đã nói tới mặt nạ thì nó phải có cái chức năng là gì? Chức năng hydrate hóa lớp sừng. Có nghĩa khi chúng ta bôi lên trên da cái mặt chúng ta nó sẽ ướt trong cái thời gian rất là lâu, nó sẽ rất là lâu khô. Và chính vì nó rất là lâu khô như vậy cho nên nó mới làm cho lớp sừng hút nước và trương phình ra và tạo nhiều khoảng trống để hoạt chất vào được. Thì cái mặt nạ ngủ này nó được bào chế theo kiểu đó. Có nghĩa là cái mặt nạ ngủ Sideway Overnight này thì nó được bào chế theo cái kiểu rằng là nó sẽ tạo một cái lớp nước, Tiến gọi là lớp pudding thủy quang. Cái lớp pudding thủy quang này nó là một cái lớp pudding phủ trên mặt của mình và nó là một cái lớp nước chứ hoàn toàn không có dầu. Thì khi mà nó phủ trên bề mặt của chúng ta như vậy á, nó sẽ giam cái lượng nước bên trong da của mình và nó sẽ làm cho các tế bào sừng tiếp tục trương phình và tạo nhiều khoảng trống. Thì những cái hoạt chất trong cái mặt nạ ngủ cũng như hoạt chất ở trong cái mặt nạ miếng cũng như là những cái tinh chất trị liệu chúng ta bôi trước đó nó sẽ dễ dàng thấm hết qua trong da và sáng ngày mai sẽ tạo được cái hiệu quả tức thì cho các bạn.
Thì sau khi mà Tiến sử dụng cái mặt nạ miếng này xong nè, một chút xíu khi cái tinh chất này nó ráo, Tiến sẽ sử dụng tiếp tục tới cái ống tế bào gốc này. Đây là tế bào gốc Super Size Ampoule nhé các bạn. Super Size Ampoule là cái tế bào gốc chuyên về hồi phục và căng bóng da. Thì sau khi đắp mặt nạ này thì như nãy Tiến nói đó, khi mà mình đắp mặt nạ và mình làm ướt cái mặt mình trong thời gian lâu như thế này á, nghĩa là toàn bộ tế bào sừng của mình nó trương nở và nó tạo khoảng trống rồi, thì lúc này mình bôi cái tế bào gốc này thì tế bào gốc của mình sẽ dễ dàng được hấp thu và dễ dàng thấm qua da của mình hơn rất là nhiều. Đây là cái bước điều trị với bước hồi phục nha, nó mang cái nồng độ tế bào gốc cô đặc. Và sau khi Tiến bôi cái tế bào gốc này xong, Tiến đợi tí xíu ráo là bắt đầu Tiến sẽ bôi tới bước cuối cùng, đó là cái mặt nạ ngủ size white overnight này đây mọi người. Trong cái size white overnight này thì Tiến thường hay nói gì? Thứ nhất, nó có công nghệ super size, là cái công nghệ mà chứa hyaluronic acid, rồi chứa vitamin B5 và rất nhiều những cái thành phần dưỡng ẩm căng bóng da, giúp cho da hút nước, bơm nước vào trong da mình thật là căng. Và khi da mình đủ nước, đủ ẩm, nó sẽ căng và nó bóng lên. Cái chữ white có nghĩa là nằm trong cái dòng healthy white của cái dòng Cosme Hill này. Cái chữ white này thì nó làm trắng, nhưng mà nó khác với các sản phẩm làm trắng khác trên thị trường ở chỗ rằng là các sản phẩm làm trắng khác có thể nó sẽ theo cơ chế, một là lột tẩy, có nghĩa là nó sẽ chứa các thành phần ví dụ như là AHA, BHA, các loại axit hữu cơ để làm tẩy da chết và bong cái lớp sừng trên bề mặt tối màu của mình đi. Phương pháp đó vẫn là một phương pháp đúng và chính thống, nhưng với điều kiện là các bạn phải có cái khả năng hiểu và kiểm soát tốt về da, cũng như là các bạn sẽ ít đi ra nắng, ít tiếp xúc với môi trường ô nhiễm khói bụi, ít tiếp xúc với môi trường độc hại thì các bạn sử dụng cái đó được. Và đặc biệt là khi sử dụng cái đó các bạn phải có kiến thức, các bạn phải nhận thức được da của mình và các bạn phải có cái sự điều chỉnh cho phù hợp với da của mình, nếu không thì nó sẽ rất là dễ gây mỏng đỏ, kích ứng và bắt nắng. Đối với cái phương thức làm trắng thứ hai là phương thức ức chế, nghĩa là nó sẽ chứa những cái hoạt chất ức chế hoạt động của men tyrosinase. Thì trong cái quá trình sinh lý về sản sinh sắc tố của mình đó các bạn, thì mình có một cái men gọi là men tyrosinase. Cái men này là cái men xúc tác cái phản ứng tạo thành sắc tố melanin màu đen. Thì một số chất nó sẽ đóng vai trò là gì? Ức chế cái hoạt động của cái men tyrosinase này. Và khi men tyrosinase này bị ức chế thì sẽ không sản sinh được sắc tố melanin nữa. Thì đây cũng là một cái phương thức làm trắng mà thường hay được các bác sĩ da liễu, đặc biệt là các bác sĩ da liễu mà chuyên điều trị nám, điều trị các vấn đề về sắc tố, họ sẽ chỉ định cái này. Bởi vì những cái hoạt chất làm trắng mà theo cái cơ chế ức chế này là những hoạt chất thường nằm trong các chế phẩm trị nám. Vậy thì khi mà da các bạn không có nám, không có gì hết, mà hoặc là các bạn sử dụng những cái chất ức chế này ở nồng độ cao, bắt buộc các bạn phải có sự hướng dẫn và chỉ định của chuyên gia hay của bác sĩ da liễu để đảm bảo rằng là các bạn sử dụng đúng và không bị tác dụng phụ. Bởi vì những cái chất ức chế khi các bạn sử dụng liều cao trong một cái thời gian dài, nó sẽ có thể gây lệ thuộc và sẽ có thể gây cái phản ứng dội ngược. Dội ngược nghĩa là cơ thể mình khi mà các bạn ức chế một cái gì đó trong cái thời gian quá dài, khi các bạn ngưng ra, nó sẽ tăng sinh sắc tố gấp đôi, gấp 3, gấp 4 lần so với trước đây. Nám nó sẽ tái trở lại, da sẽ sạm hơn và nó sẽ gây ra rất nhiều vấn đề. Và đặc biệt các chất ức chế men tyrosinase này đa phần sẽ cũng dễ gây bắt nắng và đa phần cũng sẽ dễ gây kích ứng trên da nếu các bạn sử dụng nồng độ cao. Thì cái chữ white này nè là cái cơ chế làm trắng theo cơ chế chuyển hóa, nghĩa là nó sẽ không có gây cái hiện tượng ức chế, cũng không gây bong lột. Mà chuyển hóa là gì? Quá trình sản sinh melanin vẫn diễn ra bình thường, nhưng mà như Tiến thường hay nói trong các clip của Tiến á, melanin là cái sắc tố của da người của mình có hai loại là L-melanin và pheomelanin. L-melanin là sắc tố melanin màu đen, còn pheomelanin là sắc tố melanin màu vàng hoặc là màu đỏ, nói chung là cái sắc tố melanin sáng màu hơn. Vậy thì cái cơ chế chuyển hóa trong cái chữ white này nó sử dụng hoạt chất là glutathione và vitamin C, đóng vai trò thứ nhất là chống oxy hóa để chống lại các gốc tự do, chống lại cái sự kích thích cái quá trình sản sinh sắc tố. Cái thứ hai đó là nó sẽ chuyển hóa, nghĩa là quá trình sản sinh melanin vẫn diễn ra hoặc là đang diễn ra đấy, nhưng mà thay vì sinh ra sắc tố melanin L-melanin màu đen thì nó sẽ chuyển hóa sắc tố L-melanin đó thành cái con đường sản sinh ra pheomelanin màu sáng hơn. Nghĩa là chúng ta sẽ không ức chế, quá trình sản sinh sắc tố vẫn diễn ra bình thường, cho nên là sẽ không sợ gây dội ngược. Nhưng thay vì sản sinh ra sắc tố màu đen, nó sẽ sản sinh ra sắc tố sáng màu hơn để nó chữa và nó giải quyết cái vấn đề đen sạm trên da của mình. Thì đó là cái cơ sở khoa học của cái sản phẩm mặt nạ ngủ size white overnight này đây mà Tiến sẽ dự định xài tiếp theo. Nghĩa là khi mà đây các bạn thấy là mặc dù là bây giờ nhìn trên mặt Tiến bóng bóng vậy đó, nhưng mà cái lớp tinh chất này ra các bạn, mặt nạ của mình sao? Nó đã tương đối nó ráo rồi các bạn. Đấy, mình Tiến nói chuyện, Tiến giải thích với các bạn tí xíu là cái tinh chất nó cũng đã thấm vào da mình tương đối hết rồi. Đấy. Bây giờ nè, như nãy Tiến nói, khi mà nãy giờ á cái tinh chất mặt nạ nó đã mở tế bào sừng ra rồi nè, thì bây giờ Tiến sẽ bôi tế bào gốc lên nè, để lúc này tế bào gốc sẽ thấm vào da dễ dàng hơn. Đối với Tiến, như Tiến nói, double masking hay là layering là những cái kỹ thuật mà gì? Xử lý da, trị liệu da chuyên sâu, và nó đòi hỏi gì? Đòi hỏi chúng ta chịu khó đầu tư thời gian ở nhà, rảnh rỗi, hôm nào thật ra không cần làm mỗi ngày các bạn chỉ cần đầu tư tí thời gian một tuần 1-2 buổi thôi. Thay vì chúng ta đi spa thì chúng ta chăm sóc chuyên sâu tại nhà như thế này, cứ rửa mặt tẩy trang
tẩy da chết đồ đầy đủ ha. Sau đó bắt đầu chúng ta thực hiện, đây là một cái kỹ thuật chăm sóc da tại nhà để giúp da các bạn đẹp hơn, căng bóng mịn màng hơn, đặc biệt đối với những người da tổn thương nè, da mỏng đỏ suy yếu nè, da khô, da lão hóa nè. Các bạn làm cái này Tiến đảm bảo với các bạn sáng ngày mai da các bạn sẽ hoàn toàn khác. Và nếu mà giai đoạn đầu mà những cái da mỏng đỏ suy yếu á, thì các bạn hoàn toàn có thể, hoặc là da khô quá, các bạn có thể sử dụng này một tuần 3 lần double masking luôn. Trong vòng 2 tuần thôi là các bạn sẽ thấy da các bạn hoàn toàn khác biệt và không còn khô nữa. Thì lúc này mình giảm lại một tuần 2 lần, rồi từ từ một tuần 1 lần chẳng hạn. Như Tiến hiện tại Tiến vẫn đang duy trì chăm sóc da của mình một tuần khoảng 2 lần double masking như thế này. Còn những cái tuần nào mà đi quay liên tục hay là make up trang điểm liên tục làm da bị khô, bị sần, bị thiếu nước rồi này nọ là có thể Tiến phải sử dụng 3 lần cái phương pháp double masking này để hồi phục da của mình một cách nhanh chóng. Đấy, và sau khi Tiến bôi cái tế bào gốc lên trên da rồi thì Tiến cũng ngồi đợi khoảng 3 tới 5 phút để mà cái tế bào gốc này nó được hấp thu vào da của mình nha. Thì khi mà cái tế bào gốc này nó thật ra là mình dùng chữ hấp thu để mình dễ trao đổi với nhau thôi. Thật ra không phải là hấp thu mà nó sẽ bắt đầu tương đối khô ráo lại và không có còn quá nhớt, quá bết trên da của mình nữa. Thì mình sẽ bôi cái lớp tiếp theo, và đây là cái lớp cuối cùng, cái lớp second masking của Tiến. Second masking là Tiến sẽ sử dụng mặt nạ ngủ Sideway Overnight như nãy giờ Tiến giải thích với các bạn. Đây là mặt nạ ngủ dạng kem nha. Và cái này Tiến cũng sẽ bôi nhiều và bôi ướt mặt. Và sau khi bôi cái này xong là sao? Chúng ta sẽ làm việc, chúng ta ngồi đọc sách gì đó khoảng 30 phút để cho cái lớp mặt nạ kem này nó tương đối khô ráo, thì chúng ta đi ngủ để đừng bị dính gói. Và khi các bạn vừa có dung dịch cân bằng, các bạn vừa có tinh chất của một cái mặt nạ miếng super shine, rồi các bạn lại có tinh chất tế bào gốc, rồi các bạn lại phủ cuối cùng bằng cái second masking là cái mặt nạ ngủ Sideway Overnight, mặt nạ làm trắng này nữa, thì ngày mai chắc chắn với các bạn thức dậy da các bạn sẽ rất là khác. Đây, bây giờ Tiến sẽ bôi nè, một bên nè, hai bên nè, và 3 nè. Rồi bây giờ Tiến sẽ bôi cái mặt nạ ra. Đấy, các bạn sẽ thấy rất là ướt, nhưng mà nó bình thường các bạn. Mình chịu khó, cái này giống như mình đi spa thôi, một tuần một hai lần, tùy theo nhu cầu, tùy theo tình trạng da. Đây, Tiến rất là thích cái kiểu này. Da buổi sáng của mình sẽ rất là tốt. Cái điều duy nhất mà Tiến cảm thấy không thích nhưng mà phải chịu, đó là cái mặt nạ ngủ này nè, khi mình bôi lên da nó có mùi hơi thum thủm, hơi thối thối. Nhưng mà đó cũng là bình thường, bởi vì như Tiến nói á, đó là điều bình thường đối với hoạt chất là gì? Glutathione. Đây, da sẽ rất là ướt và các bạn sẽ cảm thấy là nó bầy nhầy cái da mình quá này nọ kia, nhưng mà thiệt ra đây là một cái cách làm mà Tiến có thể nói là một cái phương pháp hiệu nghiệm tuyệt vời, do làn da các bạn chỉ sẽ thay đổi một cách hoàn toàn, thay đổi khác biệt rất là lớn trong buổi sáng ngày hôm sau. Cho nên là Tiến mới mạnh dạn Tiến lên Tiến chia sẻ với các bạn á. Nhiều khi các bạn nghĩ trời ơi, cái ông này ông bôi cái gì mà trên mặt ông tùm lum lớp hết, cái mặt lúc nào cũng ướt chèm nhẹp, bấy nhầy hết như vậy. Nhưng mà không đâu các bạn ngồi hồi đi, khoảng 30 phút sau các bạn thấy là bắt đầu cái da các bạn nó sắp xếp trở lại và mọi thứ nó ổn định, nó tốt đẹp hết, nó khô ráo, nó bóng mịn hết, chứ nó không có chèm nhẹp nữa. Cái thời gian mà đang chèm nhẹp này là cái gì? Là cái thời gian mà hoạt chất đang đi vào da các bạn đấy. Bởi vì chỉ ở trong cái trạng thái hòa tan, trong cái trạng thái ướt thì hoạt chất nó mới linh động và nó mới có thể di chuyển được. Còn khi mà mọi thứ nó khô ráo hết rồi thì hoạt chất của các bạn cũng sẽ đứng yên nha. Thứ nhất là khi khô ráo quá, lớp sừng sẽ tự động khép lại, các tế bào sừng sẽ xẹp lại và các khoảng trống giữa tế bào sừng sẽ nhỏ hơn, cho nên là hoạt chất di chuyển sẽ khó khăn hơn, không đi vào trong được nữa. Cái thứ hai là khi ở trạng thái khô ráo thì lớp sừng, cái hoạt chất của mình sẽ không còn ở trạng thái linh động hòa tan nữa, mà nó sẽ ở trạng thái đứng yên, cho nên là nó sẽ không có di chuyển được. Cho nên là khi mà chúng ta bôi mà cái mặt chúng ta ướt như thế này, chúng ta đảm bảo được hai điều. Một là cái khoảng trống giữa tế bào sừng đủ lớn cho hoạt chất đi vào trong da, và cái thứ hai là hoạt chất đang ở trong cái trạng thái rất là linh động, rất là dễ dàng trong cái việc di chuyển. Nhiều người nói bôi như vậy là phí, là sẽ bị tốn kém, sẽ bị tốn, nhưng mà thật ra cái vấn đề quan trọng là gì? Chúng ta đi spa chúng ta cũng tốn tiền vậy, chúng ta cũng mua mỹ phẩm đắt tiền vậy, chúng ta đi chăm sóc một buổi cũng vài trăm ngàn cả triệu bạc vậy, trong khi chúng ta tự ở nhà chúng ta một tuần chúng ta làm như thế này, vừa rẻ vừa đỡ tốn công đi ra đường mà nó lại đặc biệt rất là hiệu quả. Cái quan trọng khi chúng ta xài mỹ phẩm là hiệu quả, chứ không phải là chúng ta xài để đừng có tốn tiền. Nếu một khi chúng ta đã xác định là chúng ta không muốn tốn tiền thì thôi, tốt nhất chúng ta đừng xài mỹ phẩm. Còn nếu như chúng ta đã xài mỹ phẩm thì cái chúng ta mong muốn khi chúng ta mua mỹ phẩm đó là gì? Chúng ta phải cải thiện được cái tình trạng da của mình và chúng ta phải đẹp hơn. Vậy thì bây giờ đây là cái cách để chúng ta đẹp hơn này, còn hơn chúng ta cứ bôi một hạt đậu nhỏ xíu thì chúng ta bôi 3 năm sau, 5 năm sau nó vẫn chưa đẹp mà chúng ta lại bị già đi 3 năm 5 năm
đó, cái thời gian chúng ta đâu mua lại được. Nhưng nếu mà các bạn sử dụng như cái cách mà Tiến hướng dẫn, không tin cứ thử một lần đi. Có thể là những người nào mà chưa quen á, cái buổi đầu tiên các bạn làm cái kỹ thuật double masking này nè, các bạn sẽ thấy nó nhớt khó chịu trên mặt, thì không sao, các bạn làm đi, 2 tiếng sau nó sẽ hết nhớt và các bạn sẽ đi ngủ bình thường, chắc ăn với các bạn cái điều đó. Còn trong cái thời gian này thì sao, giống như mình đang đắp cái mặt nạ thôi, mình cứ đi vòng vòng, mình cứ đọc sách, mình cứ ngồi làm máy vi tính, mình cứ ngồi xem phim tivi đồ bình thường. 1 tiếng sau là các bạn đã không còn cảm nhận được cái gì trên da của mình nữa rồi. Đó là cái điều mà Tiến khẳng định, cho nên các bạn hoàn toàn yên tâm nhé. Và nếu được thì các bạn hãy thử làm cái điều này để mà các bạn thấy cái sự khác biệt trong cái kỹ thuật double masking này. Rồi thì bây giờ Tiến đã hoàn thành cái bước chăm sóc da của Tiến bằng kỹ thuật double masking rồi. Tiến rất là hy vọng là những gì nãy giờ Tiến chia sẻ đã cung cấp được khá nhiều thông tin cho các bạn, cũng như là đã giúp ích được các bạn một phần nào đó trong cái việc cải thiện làn da của mình. Vậy thì hãy thử đi, và nếu các bạn có bất kỳ một cái câu hỏi hay bất kỳ một cái vấn đề gì mà các bạn thắc mắc thì các bạn có thể comment trong dưới cái phần video này của Tiến, và Tiến sẽ đọc cái comment đó và Tiến sẽ tiếp tục tạo những cái vlog tiếp theo để giải đáp và chia sẻ cho các bạn. Và tất nhiên các bạn cứ yên tâm rằng là những gì Tiến chia sẻ đều dựa trên cái tư duy logic và cái cơ sở khoa học, bởi vì những cái sản phẩm mỹ phẩm là những cái mà là chuyên ngành của Tiến, và Tiến là cái người bào chế và Tiến làm những cái công thức này, cho nên Tiến có thể nói rằng là những gì Tiến nói với các bạn là đều có cơ sở và dựa trên những cái gì về khoa học bào chế ra cái mỹ phẩm này hết, cho nên các bạn hoàn toàn yên tâm nhé. Và đừng quên subscribe kênh YouTube của Tiến và nhấn vào cái chuông để bất cứ khi nào Tiến có video clip mới, có thể là phim mới, web drama mới, video ca nhạc mới, hay là Dược Sĩ Tiến Beauty Show, hay thậm chí là những cái vlog trong đời thường của Tiến, thì YouTube cũng sẽ thông báo cho các bạn để các bạn có thể vào xem, chia sẻ cũng như đặt câu hỏi với Tiến, và chúng ta sẽ cùng nhau kết nối và đặc biệt là chia sẻ với nhau nhiều điều hơn trong cái cuộc sống của mình. Bây giờ thì chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những số vlog tiếp theo nhé. Bye bye.